Hôm nay chúng ta cùng nhau chính thức tới với màu xanh ngọc bích của Thụy Sĩ. Mình sẽ cùng nhau lên tàu. Và mặc dù trời không có nhiều nắng lắm, nhưng mà mây trôi là giữa các ngọn núi cùng với cái màu xanh ngọc bích của hồ Brienz đã bù đắp cho tất cả. Và Khoai đảm bảo với mọi người, chuyến đi ngày hôm nay sẽ không có uổng công mọi người đồng hành đâu. Tại vì có nhiều điều thú vị diễn ra không chỉ trên mặt hồ Brienz không đâu, mà còn có những trải nghiệm ở những cái ngôi làng địa phương và những món ăn đặc sản ở cuối clip nữa. Clip dài tới 1,5 tiếng lận nha. Nhưng mà trước khi đi vô clip mới, cho Khoai tóm tắt nội dung clip cũ trước nha. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau khám phá hẻm núi triệu năm bí ẩn và cùng nhau lái cái nhà di động của mình băng qua những cái cơn mưa lớn thiệt lớn để đến với hồ Brienz. Khoai đã giành được một cái chỗ đậu xe nhà di động của mình sát bên cái góc bờ hồ, tầm nhìn ra toàn cảnh là mặt hồ trong xanh. Và tại nơi đây mình có thể cùng nhau ngồi làm việc, ngắm cảnh, ngắm người đi qua đi lại, cảm giác cuộc sống nó cứ chậm chậm. Sau đó chúng ta đi siêu thị, tìm hiểu về giá cả ở Thụy Sĩ ra sao. Rồi mình cùng nhau về nhà di động và nấu một bữa ăn liên quan tới phô mai. Phô mai cũng là một trong những đặc sản rất nổi tiếng ở đây. Và giờ thì mời bà con cô bác mình coi tập ngày hôm nay thiệt vui nha. Khoai xin nhắc lại cái nữa, tập này dài tới 1 tiếng mấy lận. Ngày thứ hai, cạnh hồ Brienz. Và bây giờ là khoảng 8 giờ mấy 9 giờ sáng và chúng ta đang cùng nhau đi bộ thiệt nhanh ra chỗ bến tàu. Vì còn khoảng 20 phút nữa thôi tàu sẽ khởi hành và chúng ta sẽ có một cái buổi đi tham quan bờ hồ. Phía sau lưng Khoai nè, mình sẽ đi một vòng từ bên đây qua bên kia, bên đó tới cuối cái hồ đằng kia luôn. Và đây là một cái khung cảnh rất đặc biệt ở nơi này. Nhưng mà hôm nay thì hơi nhiều mây nên hồ nó không có được trong xanh nhiều lắm. Nhưng mà mọi người thấy đứng sát hồ nè, Khoai có thể nhìn thấy được đáy hồ luôn. Nước rất là trong. Và nếu mà bầu trời mà trong á, thì nước sẽ ánh lên màu xanh ngọc bích đẹp lắm. Cái đường mà đi cạnh bờ hồ này á, chính là cái đường mà sát bên chỗ mà Khoai đang đậu cái nhà di động của mình luôn. Buổi sáng thì Khoai thấy đông xe hơn, tại vì bà con cô bác vẫn chưa có lấy xe đi chơi nhiều á. Tính ra hôm nay mình dậy cũng sớm. Trời ơi, cái góc này xanh biếc luôn nè. Trời, chiều mà ngồi đây ngắm cảnh ha, rồi cây cối mát rượi nữa. Mấy cái cây ở trong cái khu này á, toàn là cây gỗ thụ thôi. Và vì thời tiết ở đây á, nó cứ ẩm ẩm nên mọi người sẽ thấy cây nào nó cũng mọc rêu hết. Mọc rêu rồi mọc mấy cái cây tầm rưỡi ở trên thân cây hết trơn. Trời ơi, đẹp quá vậy. Dù trễ rồi nhưng mà vẫn nghíu quá một cái. Ở đây là một cái bến cảng nhỏ mọi người. Người ta đậu thuyền tàu, có một cái bãi tắm đằng kia. Nếu mà mình cần tắm mình có thể ra đó để mà tắm được luôn. Chỗ đó là bãi tắm mà kiểu sỏi thôi. Chiều có mấy khách tới đây tắm với là thuê cây dắt để chèo á. Chạy xuống ơi. Không biết kịp không nữa. Mọi người sẽ thấy nè, nó hơi đục mà nó còn ánh màu xanh do có nhiều khoáng. Nước này sẽ chảy ra ngoài cái hồ lớn mà mình chuẩn bị đi. Wow. Ý là trời xấu mà nước hồ đẹp vậy ha. Chiều mình đi bộ ở đây, mình đi dạo đi. Đẹp quá à. Ủa có gì dễ thương vậy? Nguyên, đây nè. Dạ. Ủa đáng lẽ mình phải bơi theo cặp hay theo đàn chứ sao có mình mày vậy? Thường dịch này Khoai thấy nó đi theo cặp á. Thôi chắc nó bị cô đơn rồi. Giờ thì mình sẽ đi vô trong đây để mà mua vé tàu. Giờ thì chúng ta đã tới kịp bến tàu. Còn khoảng 6 phút nữa tàu sẽ tới và khởi hành. Mình chỉ cần lên trên tàu và người ta sẽ bán vé trên tàu luôn. Đây là một cái bảng lịch trình những cái tàu mà đi dọc hai bên bờ hồ. Có 2 cái hồ liền kế nhau và sẽ có những cái tàu đi qua lại các bờ hồ để cho người dân đi lại, cho khách du lịch có thể đi tham quan. Và dọc hai bên sẽ có rất nhiều những cái tuyến tàu lửa, những tuyến cáp treo để mà đi lên trên những cái triền núi, đỉnh núi để mình có thể từ trên cao ngắm nhìn 2 cái hồ này.
Tự nhiên bà này màu trắng một mình bả ha. Ủa sao kỳ vậy, sao có một con màu trắng? Hay là nó chưa ra lông, nó còn nhỏ. Ủa vậy hả? Lạnh như vậy mà nó bơi được hay, trời lội hay quá. Không lạnh hả con? Rồi, Khoai nghe được tiếng tàu từ xa. Kia, tàu đang qua và chúng ta đang đợi để được lên. Hồi sáng Khoai cứ sợ là mình sẽ đi không kịp, tại vì 9 giờ 25 phút là tới cái giờ tàu này. Nếu mà đi không kịp là mình phải đợi tới 11 giờ mấy, 2 tiếng mấy sau mới có một chuyến nữa. Hello. Ở trên lầu là first class. First class. No, second class. Mình sẽ mua vé ở trên tàu mọi người. Thank you so much. Yeah. Thank you. Mình lên lầu mọi người. Vé hạng nhất là ở trên lầu, còn vé hạng nhì á, là sẽ ở dưới tầng này. Em muốn ở đầu hay là ở cuối? Riêng vòng. Hình như đây giống như một quán cà phê đấy ha. Anh nghĩ mình đi một vòng ra ngoài đi. Sao cô này giống nón chuyên gia đình là số 1 vậy? Vậy hả? Cô áo đỏ. Cô giống quá ha. Đúng không? Ui, ở hạng nhất á mọi người, thì chúng ta sẽ có một tầm nhìn cao hơn một chút và nó thoáng hơn. Mình có thể đi ra phía mũi của cái tàu này. Người ta đang chụp hình thôi, mình đi phía sau trước đi ha. Wow. Mặc dù là trời mưa và nhiều mây, nhưng mà phong cảnh vẫn rất là đẹp. Mọi người có thể thấy hình như là mình còn được đi lên cao nữa đó Su. Ở trên đó còn một cái mui nữa. Ủa, nhưng ví dụ mà mình second class mình có thể đi bộ lên đây ngắm được không? Hay là mình chỉ được Hồi nãy không cho vô lên đó. không cho lên hả? Vậy là first class là sẽ được lên trên cao nhất luôn. Cũng cảm giác được đặc cách hơn. Đẹp quá. Khoai đang tưởng tượng nếu mà mặt trời mà mọc lên á thì không biết cái khung cảnh ở đây sẽ ra sao. Our next stop, Naked. Chúng ta lại đến một bến tàu khác. Cái tàu này sẽ di chuyển qua lại hai bên hồ. Và có những bến tàu chỉ có 1-2 người khách. Mà những người khách đó có thể là người dân địa phương sống ở dọc hai bên hồ, hoặc là có thể là khách du lịch. Và cái bến tàu này thì chỉ có 2 cô chú này thôi. Bến này thì không có nổi tiếng trong mắt khách du lịch, nên là Khoai thấy cũng ít người ghé chỗ này. Nước xịn. Màu nó cứ xanh ngọc bích làm sao á. Cái màu nước này không có bị phụ thuộc vào màu trời á mọi người. Tại vì cái bầu trời đang trắng xóa nhưng mà màu nước vẫn xanh màu ngọc bích. Mọi người sẽ thấy nè, ở phía trên trời thì mây trắng xóa, không nhìn thấy được một cái gợn xanh nào luôn. Và cũng giống như là những cái phương tiện công cộng khác, mỗi lần mà ghé bến thì cái tàu này sẽ dừng cỡ tầm 30 giây tới 1 phút thôi, rồi mình sẽ đi tiếp. Trời, mọi người tưởng tượng mình có một cái nhà nhỏ kế bên cái hồ về. Xong rồi sáng sớm nước trong veo, mây trôi lãng đãng ở phía trên, rồi xung quanh là cây cối xanh mướt. Nhưng mà thôi, Khoai không ở đây đâu. Cứ sáng nào mà cái tàu này tới nó cũng hú còi hết á, là mình đâu có ngủ nướng được. Mình sẽ bị đánh thức.
người ta làm cái chỗ để Kế bên có một cái nhà nhỏ để mà đậu cano du thuyền. Nhưng mà đối với những người không thích ngủ nướng thôi nha, chứ ngủ nướng như Khoai thì ở đây không được đâu. Ở đây chúng ta sẽ bị cái tiếng tàu này mỗi buổi sáng. Trời ơi, mấy cái nhà này chắc mắc lắm luôn á. Mà thường là khách sạn mọi người. Mấy cái nhà mà view đẹp gì người ta làm khách sạn thôi, chứ cũng không hẳn là người dân ở nhiều đâu. Rồi chúng ta thẳng tiến tới phía trước mặt. Mình sẽ đi qua bến bên kia là cái bến mà của phim Hạ cánh nơi Anh. Khoai không có ghé bến đó, tại vì cái tàu này chỉ dừng lại trong vòng khoảng 1 phút để cho khách lên tàu thôi, sau đó lại đi tiếp. Mình mà ghé bến đó mình chơi là mình sẽ bị trễ chuyến tàu này, phải 2 tiếng nữa mới có một cái chuyến tàu tiếp theo. Mà ở bến đó thì ngoại trừ cái cầu tàu nổi tiếng đó ra thì cũng không có gì để chơi nhiều á. Nên là Khoai quyết định là mình đi thẳng tới bến cuối của cái hồ này luôn, để mà mình đi một cái tàu lửa lên núi. Xong rồi chiều chiều gì đó đi xe buýt mình ghé cái bến Hạ cánh nơi Anh mình check in sau. Khoai cảm giác là ví dụ những cái ngày mưa mà nhiều mây như vậy cũng là một may mắn á mọi người. Không biết cái mic nó bị gió lùa mọi người có nghe thấy rõ không? Tại vì khung cảnh nó giống như là khó tả lắm. Nước thì trong xanh màu ngọc bích, còn mây ở trên thì lờ đờ lửng lửng nó ngang tầm mình thôi. Rồi núi non, rồi màu xanh của cây cối, rồi mấy cái nhà gỗ ven hồ nữa. Mặc dù là trời hôm nay âm u nhưng mà mọi thứ nó vẫn rất là đẹp. Đúng là mỗi loại thời tiết thì sẽ cho mình một cái cảm giác đẹp khác nhau. Khoai đang trông chờ tới khoảng 11-12 giờ trưa. Nếu mà cái hồ này mà nó trong xanh á, mà mây tan á, chắc là mình lại mua vé mình đi một đợt nữa. Vé là cho hạng nhất là 50 euro, không 50 franc, là đâu đó khoảng 1,7 triệu tiền Việt Nam mình cho một người. 2 người là 3,4 triệu, 3,3 triệu. Nhưng mà cái đó là chưa có tính chiều về nha mọi người, mới 1 chiều thôi. Hồi nãy mình quên hỏi nếu mà 2 triệu có rẻ hơn không ta? Khoai nhớ là Khoai cho coi trên mạng là 2 triệu là nhân 2 tiền vé lên thôi chứ cũng không có rẻ hơn mọi người. Nên là Khoai mới mua 1 triệu là vậy. Mình đi lên lầu trên cao nhất của tàu. Không được, chỗ này xấu hơn chỗ kia. Mình không ra đằng phía mũi tàu được. Cho ông ta. Chắc là không được, là mình phải đi xuống hả mọi người? Trời hết hồn. Bởi mới nói là nhà mà gần mấy cái bến tàu này không được, không hợp với Khoai. Mỗi lần này nó hú một cái là hết hồn. Nó sẽ hú 2 lần, lúc mà nó cập bến và lúc nó rời đi. Thì cứ khoảng 1 tiếng cho tới 2 tiếng có một chuyến tàu này. Thì một ngày, không, 1 tiếng chắc là phải 2 chuyến. Tại vì chuyến đi chuyến về nữa thì là mình sẽ bị giật mình một ngày mấy chục lần lắm mọi người. Không được, không được. Khoai nghĩ cái bến này chắc là sẽ nhiều người tới á. Mọi người đoán thử coi bến tàu này sẽ có bao nhiêu khách rời đi. Ôi, bà con cô bác mình có thấy được cái số lượng du khách đang đứng ở bến tàu này để đợi rời đi đông không? Đông lắm. Tại vì cái hiệu ứng của cái bộ phim đó khiến cho bến tàu này trở nên nổi tiếng hơn những bến tàu khác. Và kia chính là cái cầu tàu mà người ta hay đứng để chụp hình. Và người ta đứng xếp hàng hay sao xuống? Có xếp hàng không? Đông vậy? Đông ha. Đông người đứng ghê á. Thấy khách châu Á. Đúng rồi, phim này châu Á coi nhiều mà. Người Việt mình coi cũng nhiều. Và mọi người sẽ rất là thích chụp hình để mà check in cái cầu tàu đó, để cho giống với lại nhân vật chính trong phim. Đông quá ha. Đúng là ảnh hưởng của phim ảnh khủng khiếp thiệt á. Nên Khoai mới nói là không có cách nào truyền thông tốt hơn bằng phim ảnh, bằng những cái video mà lan truyền trên mạng xã hội. Chỉ cần một cái khoảnh khắc ở cuối phim mà tạo nên một cái làn sóng du lịch từ châu Á, từ Hàn Quốc tới Thụy Sĩ, để đứng ngay đúng cạnh cái bến tàu này, để
cảm giác như là nhân vật chính trong phim ở đoạn cuối phim. Ai tới thì cũng đi ra ngoài cái bến tàu đó để mà chụp hình. Nhưng mà chúng ta sẽ không ghé bến này vào thời điểm này. Mình sẽ rời đi mọi người, vì tàu chỉ đậu có 1 phút thôi. Ngay cạnh bến tàu này thì mọi người sẽ nhìn thấy một tòa lâu đài đặc biệt. Đó là tòa lâu đài Zibo. Tòa lâu đài này có mặt từ thế kỷ thứ 11 và từng là một pháo đài. Nhưng mà bây giờ thì em là một cái trung tâm phục hồi chức năng. Và theo như Khoai tìm hiểu thì tòa lâu đài này không có cho khách tham quan. Và trên đường đi tiếp thì chúng ta sẽ nhìn thấy một hòn đảo tên là đảo ốc sên. Nhìn hình dáng nó giống em ốc sên thiệt ha. Ôi, có cái thác nhỏ dễ thương vậy. Mà cũng nhiều nước ghê ha. Trắng xóa luôn. Nhìn đẹp. Chúng ta lại tới một cái bến tàu rất là nổi tiếng, vì chỗ này là cái bến mà nhiều cây xanh nhất trong các bến mà mình đi trên hồ này. Ai mà thích cây xanh á, thì có thể tới bến này, tại vì nó là nguyên một cái khu rừng nguyên sinh luôn và rất ít cư dân sinh sống ở đây. Ở trên đó có một cái tòa nhà đặc biệt, mình có thể đi một cái tàu lửa leo núi lên trên đó để mà ngắm cảnh đẹp. Nhưng mà Khoai cũng sẽ không ghé bến này. Mục tiêu của Khoai là sẽ tới cái bến cuối đằng kia để mà mình cùng nhau đi tàu lửa lên tới trên đỉnh núi luôn. Chỉ cần đi bộ lên xíu là chúng ta sẽ tới được cái chỗ bán vé để mà có thể đi được cái tuyến tàu điện kéo cổ nhất nhì châu Âu. Tuyến tàu này được khánh thành vào năm 1879 và vào cái thời điểm nó thành lập á, thì nó mang trong mình một cái công nghệ gọi là tân tiến nhất nhì thế giới. Hai cái tàu này nó xài chung một đường ray và nó có một cái đoạn mà tách ra làm hai ở giữa, và thường thì sẽ cần có người chuyển ray cho tụi nó. Nhưng mà đoàn tàu này vào cái thời điểm đó thì nó có cái công nghệ tự động luôn. Và ở điểm cuối của cái đoàn tàu này chính là khách sạn Gisbach. Và sát bên khách sạn chính là cái con suối nổi tiếng, 14 tầng suối khác nhau. Con suối này cùng tên với khách sạn luôn mọi người. Và người dân ở đây đặt tên cho mỗi tầng thác là một vị anh hùng của cái mảnh đất này. Và thác này mùa hè sẽ nhiều nước nhất, cũng chính là cái mùa mà khách sạn ở đây đông khách nhất. Giá khách sạn sẽ dao động đâu đó cỡ 8-9 triệu cho tới mười mấy 20 triệu một đêm. Và cũng nhờ những cái con thác mà chảy qua nhiều cái tầng lớp đá vôi, hoặc là những cái con thác mà ở trên những cái đỉnh núi băng á, nó đổ vào trong cái hồ này, nên là mọi người nhìn thấy nước hồ rất là nhiều khoáng. Nó có một cái màu xanh ngọc bích rất là đặc trưng. Và bây giờ chính là cái bến cuối cùng, bến tàu ở thị trấn Brienz cùng tên với cái hồ này, cũng là cái bến mà Khoai muốn tới nhất. Giờ thì chúng ta chuẩn bị xuống rồi mọi người, hết tiền rồi, mình phải xuống thôi. Và đây chính là nơi mà mình sẽ ở lại vài tiếng tiếp theo. Tiền vé của chúng ta đã hết, 50 franc đã ra đi, và mình đã đổi lại được một khoảng thời gian rất là đã trên tàu. Thời gian đi từ điểm đầu đến điểm cuối Khoai nghĩ chắc cỡ đâu đó khoảng nửa tiếng đồng hồ không Xuân? Gần nửa tiếng ha, nửa tiếng cũng nhanh. Và một điều rất may mắn là mọi người ơi, nắng lên rồi và chúng ta đã nhìn thấy được mặt trời.
lời thỉnh cầu của Khoai có vẻ đã được ông trời đáp lại. Hy vọng là mình chuẩn bị đi tàu lên trên núi thì chúng ta sẽ thấy được cái hồ ở dưới này một cách trong lành nhất. Trời, mấy cái đốm đen đen ở trên hồ á là mấy cái con chim, phải không? Mấy con vịt, mấy con chim. Mà tôi nhìn tôi tưởng đâu là mấy cái cục rác, nhìn kỹ mới thấy. Ui, tàu kìa. Rồi, rời khỏi nơi đây thôi trước khi người ta đuổi mình xuống. Đông quá. Thank you. Ơi mà cái tuyến cuối này cũng đông quá ha. Chắc anh nghĩ cũng gần như là đông nhất rồi. Cuối cùng mà. Khách đi theo đoàn nhiều quá. Mà Khoai thấy nãy giờ xung quanh Khoai là khách châu Á không à. Khách Trung Quốc, Hàn Quốc là nhiều nhất. Vé đi thuyền này thì nếu mọi người đi cái hạng ghế thường thì là 33 franc cho một chiều và 66 franc cho 2 chiều. Nếu mà kế hoạch du lịch của mình nó linh hoạt, mình tới đây mình chưa chắc là mình sẽ đi tàu quay trở về mà mình có thể đi xe buýt để cho tiết kiệm hơn, thì mình có thể chỉ mua một chiều thôi. Rồi lỡ một hồi mình về mình thấy thời tiết đẹp quá muốn đi tàu tiếp, muốn đi du thuyền tiếp, mình lại mua tiếp một cái chiều về bằng du thuyền sau, thì cộng cái giá vé lại nó cũng không chênh lệch nhiều. Rồi cái hồ đẹp. Hồ đẹp mà cái cây đẹp. Wow, nắng lên là mọi thứ khác biệt nhiều luôn á. Ê, mấy bà vịt ở dưới sông bà lên bờ mấy bà ngồi nè. Bà đang nghỉ chưa? Công nhận sướng thiệt ha, mấy con vịt này nó đang ở một nơi rất là hạnh phúc. Ngồi bãi cỏ xong rồi đi bộ rỉa lông đồ, sung sướng thiệt luôn á. Con kia đẹp nhất luôn á, cái màu nó đẹp nhất luôn á. Cái cổ đó đúng không? Trời ơi. Rồi đẹp. Xanh ngọc bích luôn vậy, chụp hình không? Có. Nguyên một cái cây cô đơn luôn. Quá đẹp. Nhìn thẳng ra hồ xanh mướt. Tại sao cây chỉ đứng một mình ở đây vậy? Cây có cô đơn lắm không? Để mình đứng chung với cây nha. Những người dân mà sống xung quanh hồ Brienz hay chọc khách du lịch đó là thiệt ra là tụi tôi á, có một cái nhà máy pha trộn màu ở dưới đáy hồ á. Và mỗi ngày nhà máy đó đổ màu ra hồ để cái mặt hồ này có cái màu xanh ngọc bích như vậy. Và tất nhiên đây là cái câu chuyện nói giỡn rồi mọi người. Nhưng ở dưới đáy hồ Brienz thật sự là có chứa một cái bí mật khủng khiếp lắm. Và bí mật đó chính là ở độ sâu khoảng 200 mét, dưới đáy hồ này là khoảng 280 tấn đạn dược được chôn vùi. Lý do đơn giản là sau Thế chiến thứ hai thì Thụy Sĩ có rất là nhiều đạn dược kiểu tồn kho và không biết làm gì. Và người ta tin rằng là chỉ cần dìm mấy cái đạn dược này xuống nước thì nó sẽ không gây cháy nổ hay là ô nhiễm môi trường thay vì là đốt ở trên bờ. Và tới ngày hôm nay thì nó vẫn nằm ở phía dưới lòng hồ. Cứ mỗi năm thì có thêm một cái lớp trầm tích vài cm phủ lên trên. Và ở trong một cái môi trường mà hiếm khí, ít oxy, toàn là nước xung quanh như vậy thì mấy cái này chắc nó sẽ không có xảy ra sự cố cháy nổ đâu. Tự nhiên cái khung cảnh đang thơ mộng, kể cái câu chuyện nghe nó cứ đạn dược làm sao mọi người. Tự nhiên thèm một cái pizza nóng hổi, xong rồi trong trên pizza có nhiều phô mai. Trời ơi, đói bụng quá. Ở đây mọi người sẽ thấy kiến trúc nhà rất là đặc trưng. Nhà gỗ có cái màu nâu và thường ở phía ban công sẽ có rất nhiều hoa và bông. Đây là kiến trúc nhà rất là đặc trưng của cái vùng này. Nhưng mà ở Thụy Sĩ thì có nhiều loại kiến trúc đặc trưng khác nhau lắm. Có những cái khu vực người ta làm nhà bằng đá, rồi người ta trang trí nhà bằng sơn, bằng những cái nét vẽ. Và có những cái khu vực có nhà sàn luôn. Tùy mỗi vùng sẽ có kiến trúc đặc trưng khác nhau. Đây, mọi người sẽ thấy ban công người ta hay làm bông, làm hoa đẹp lắm. Là nhiều nhà giống vậy lắm. Hồi mình đi qua cái chỗ kia là sẽ có những cái nhà đẹp hơn. À, đây có một tiệm pizza nè mọi người. Wow.
Tự nhiên thấy người ta chạy mô tô thấy ngầu ghê. Mở cửa chưa ta? Hình như là chưa mở cửa, 11 giờ mới mở cửa. Ủa thì 11 giờ rồi mà. Mà sao không thấy mở cửa ta? Anh đẩy vô hay kéo qua? Không, chưa mở cửa. Giờ mình vô là đúng nghĩa mở hàng cho tiệm luôn á. 11 giờ rồi đúng không? Thấy 11 giờ rồi mà. 11 giờ 5 phút luôn rồi. Không thấy ai hết mọi người. Không thấy một người luôn. Thôi lỡ rồi. Chắc là người ta chưa mở cửa chính thức. Mà tính ra tiệm này ngồi cũng thích quá nè. Mấy anh mở cửa đi cho em ngồi ăn pizza, em ngắm hồ ấy. Hơi kiếm... Cái này có cái nhà bị mất cái hồ, còn tiệm thứ hai. Hay là kiếm cái nhà khác. Vì quán pizza ngày hôm nay không mở cửa, cho nên là Khoai quyết định là mình sẽ đi tàu leo núi và mình lên trên núi mình ăn một cái nhà hàng trên đó luôn. Hy vọng là lên trên đó sẽ không quá nhiều mây. Không quá nhiều mây để mình có thể vừa ăn nhà hàng vừa ngắm cảnh được. Phía trước mặt Khoai chính là cái chỗ để mà mình mua vé tàu rồi. Khoảng 11 giờ 45 phút hình như sẽ có một chuyến. Ồ, có khách vô ngồi rồi mọi người, mình sẽ tranh thủ vô mua vé. How much if we go to this station? Lapnap. What do you want to do there? Lunch in restaurant. Only for lunch in restaurant. Yes. I have seats available for the 1 o'clock train. 1 o'clock. 1 o'clock. If I want to go now. No, I don't have seat available. When you go to middle station, round trip is 64. 64. And when you go to the top, Yes. it's 96. 96. Yes. Thank you so much. 1 giờ mới có. Cái cô đó là người cuối cùng rồi. Vậy là chúng ta không có duyên với cái chuyến xe lửa này rồi mọi người. Phải đợi thêm tiếng mấy nữa mới có chuyến tiếp theo. Đành phải ngậm ngùi nhìn mọi người rời nhà ga. Đây chính là cái cảnh đẹp mà chúng ta sẽ đi nếu mà mình đi được cái tàu hồi nãy. Với điều kiện là trời phải trong và không nhiều mây, không mưa. Thông thường thì mọi người có thể mua vé này trước online ở trên trang web Khoai để ở đây. Nhưng mà có một vấn đề là vì sao Khoai muốn tới đây mua. Vì Khoai muốn ghé giữa chừng ngay chỗ cái nhà hàng ở lưng chừng núi để mà mình có thể ghé đó ăn xong khoảng 1-2 tiếng sau rồi mình lại đi tiếp lên trên đỉnh. Nó có 2 trạm mọi người. Có 3 trạm, trạm ở dưới đất nè, xong rồi trạm ở giữa, xong rồi trạm ở trên đỉnh và cái nhà hàng nó nằm ngay giữa. Nhưng mà cái vé đó không thể nào mua online kiểu vậy được. Mọi người chỉ có thể mua cái chuyến khứ hồi tới giữa hoặc chuyến khứ hồi tới đỉnh thôi. Chứ không thể nào mà tới ngay trạm ở giữa rồi mình xuống mình ăn rồi mình lại đi tiếp. Chỉ có thể làm được chuyện đó khi mà mình tới cái quầy vé trực tiếp và nhờ cái chú nhân viên bán vé, chú hỗ trợ bút vé lẻ kiểu đó. Và vì lý do là không thể mua online trước được nên là chúng ta đã hết vé cho cái chuyến 11 giờ 45 phút mà chỉ có thể đợi chuyến 1 giờ chiều là 1 tiếng mấy 2 tiếng nữa. Nhưng mà mọi người nhìn thời tiết kìa. Su zoom lại xíu em thấy cái mây không? Từ đây qua đó là mọi người đã thấy mây mù trắng xóa rồi. Cục luôn á. Và trời cũng đang hơi lạnh và bắt đầu có mưa phùn nhẹ nhẹ. Và khi mà Khoai mở cái ứng dụng dự báo thời tiết, những cái vùng mà núi non giống như Thụy Sĩ á, mình coi dự báo thời tiết 1, 2, 3, 4 ngày tới thì có thể nó sẽ tương đối, nó không chính xác nhiều. Nhưng mà khi mà coi dự báo thời tiết theo khu vực cho 6 tiếng tới thì Khoai thấy thường nó sẽ rất đúng. Ở đây Khoai đang có một cái ứng dụng dự báo nè, ở chỗ Khoai đang đứng là nó để 11 độ C và đang mưa nhỏ nè. Nhưng mà mình có thể dự báo được thời tiết trong 6 tiếng tới. Đây, hiện tại là khoảng 11 giờ mấy nè, là mọi người sẽ thấy là đang không mưa. Nhưng mà bắt đầu từ 1 giờ là bắt đầu mưa nhẹ, 2 giờ là mưa lớn hơn, rồi 3 giờ, 4 giờ, 5 giờ là thời tiết bắt đầu chuyển sang mưa nặng hạt. Và với tình hình như vậy, càng ngày càng mây nhiều và mưa như vậy thì khi mà mình đi lên trên đó mình cũng không ngắm được cảnh mọi người, mà chỉ thấy cái mây và sương mù thôi. Mà khi mà đã lên rồi phải 3-4 tiếng sau mới có tàu đi về lại. Thì Khoai nghĩ là mình nên dành cái thời gian này để đi khám phá những cái điều khác.
Khoai sẽ trải nghiệm một cái tàu hoặc một cái cáp treo leo núi ở một cái địa điểm khác ở Thụy Sĩ. Tại ở Thụy Sĩ có rất nhiều những cái mô hình như vậy, không phải là mô hình nữa, rất nhiều phương tiện như vậy. Còn bây giờ mình sẽ đi ăn rồi mình sẽ đi chơi tiếp. Chắc là bây giờ quán pizza hồi nãy mở cửa rồi, đói bụng quá trời đói rồi. Mời mọi người đi ăn pizza với Khoai nha. Và như chúng ta đã quyết định, một ngày mưa gió như vậy thì không nên đi lên trên núi. Tại nếu mà cố chấp lên thì cũng toàn là mây mù, không có ngắm được gì hết. Nhưng mà để bà con của bác mình coi qua màn hình đỡ tiếc á, thì Khoai sẽ phát mấy cái đoạn clip mà cái đoàn tàu này đi ở những cái ngày nắng đẹp khác. Clip này là Khoai tìm với lại mua ở trên mạng mọi người. Thì mọi người sẽ nhìn thấy á, khi mà trời mà đẹp trong á, thì chúng ta có thể đi dọc cái triền núi và nhìn ngắm khung cảnh rất là xanh mướt luôn. Và đặc biệt những cái tháng mà mùa xuân, mùa hè thì bông hoa nở hai bên đẹp lắm. Còn những cái tháng mà mùa thu qua mùa đông thì cái cỏ nó sẽ chuyển sang cái màu vàng vàng. Nhìn qua màn hình thì mọi người cũng sẽ nhìn thấy được á, là có nhiều mấy bà bò người ta thả tự do lắm. Đó là một trong những lý do mà sữa ở châu Âu rất rẻ. Tại vì nhiều những cái cánh đồng cỏ giống vậy thì rất là nhiều thức ăn cho mấy bà bò này. Và tất nhiên không phải lúc nào thì cỏ ở đây cũng xanh. Chỉ có mùa xuân, mùa hè thôi. Còn khi mà qua mùa thu, mùa đông á, thì cỏ sẽ bắt đầu rụi dần rồi chuyển sang cái màu vàng vàng, úa khô. Và trong cái đoạn phim này vẫn còn nhìn thấy được cái hồ Rions ở xa xa kia. Và nếu mình zoom lên hơn chút á, thì sẽ thấy những cái khóm nhà nhỏ nhỏ. Ở đó có những cái nhà hàng, những quán cà phê mình có thể dừng lại. Nhưng mà để mua được cái vé mà dừng giữa chừng vậy thì mình phải tới trực tiếp cái quầy vé để mua. Và đó chính là lý do mà Khoai không mua online trước. Vậy là hết những cái hình ảnh mà Khoai mua trên mạng rồi. Giờ mình quay về mặt đất. Hiện thực, trời mây mù giăng kín. Có một sự thiệt là lúc mà Khoai không đi được cái đoàn tàu á, thì Khoai cứ mong ước là trời cứ mây vậy đi. Nghĩ lại thấy mình cũng ác ghê. Tại nếu đúng vậy thì mình sẽ không bị tiếc. Nhưng mà những cái ai mà mua vé đi cái chuyến này thì lại tiếc tiền quá chừng. Can we sit over there? This, sit too. Yeah. Tôi muốn về đây ha. Ở ngoài kia sao? Cho mình nói là dành cho 4 người hoặc là 6 người. Thấy cảnh mờ mờ, không thấy được cảnh nên là Khoai quyết định là thôi đi ra ngoài ngồi luôn cho thoáng. Yeah. Ở bên ngoài đẹp hơn nhiều, dù cũng không thấy được hồ mấy, nhưng mà có view cây cối nó đỡ bí hơn. Có cái hồ tí tẹo đằng kia là khoảng tầm 700-800 ngàn tiền Việt Nam mình một cái pizza mọi người. Nhưng mà không biết lớn không ta, một cái pizza này đủ 2 người ăn không, hay là 2 người phải kêu 2 cái ta? Hình như chỉ ra lấy order hết. Pizza with shrimp, I got 25. spaghetti. Yes, shrimp. Maybe 2 Coke Zero. Hay là một Coke Zero, một nước lọc. Một Coke Zero, một Mineral Water, just water. Thank you. Thank you. Ê, Anh nói cái ngôn ngữ gì vậy? Mineral Water là nước khoáng đó. Không phải, anh kêu là một Coke Zero, một Mineral Water. Anh nghe lại không? Ủa nói vậy hả? Ủa sao bà hiểu? Coi chừng bà đem 2 cái Coke Zero đó. Ủa sao bà hiểu hay vậy? Em không biết. Tự nhiên em nghe nói là một Coke Zero, một Mineral Water. Một Coke Zero, một Mineral Water, just water. Thank you. Thank you. Ủa sao chị hiểu mà chị? Ok. Rồi xong luôn. Thôi kệ đi, nhiều khi con người mình có thể hiểu nhau bằng cái tâm linh tương thông, ngôn ngữ hình thể. Cái view đẹp quá anh ơi. Không, cũng có mấy nhà rồi. Không, em quay từ trên đây xuống đẹp nè. Đây, cỏ xanh là đẹp. Đẹp quá, nhà không? Tiếng tàu. Lại một... nhưng mà cái góc này nhìn cũng chill nha. Có một chuyến tàu. Ủa sao kéo dài dữ vậy? Một chuyến tàu khác vừa cập bến mọi người. Ở đây người ta hay ví dụ kêu Coke Zero mọi người, thường không có đem cái lon hay cái chai đâu, mà người ta có cái chai lớn người ta chế ra hay sao á. Thì thường Khoai thấy vô tiệm người ta hay có một cái ly vậy. Nhưng mà Khoai kêu là nước suối đi hay nước khoáng đi, người ta cũng không đem cái chai ra mà người ta đem một cái ly nước vậy. Enjoy. Thank you. Wow, hải sản của Su. Ôi anh thấy 2 cái chan với Su. Chết rồi, nó cũng là tôm nè.
Mọi người ơi, Khoai bị sai lầm. Khoai nãy Khoai nhìn cái seafood này trong hình đó là người ta ăn với mực không à. Toàn bộ là mực và mấy con sò. Nhưng mà coi hai cái bánh này, cái tôm với cái seafood, cái hải sản giống nhau. Trời ơi, khùng quá. Trời ơi, nó nở hơi lừ luôn. Ơ cái này bự quá nè. Nó sốt bây giờ. Ăn cái này đi ha. Dạ. Mời mọi người ăn pizza với khoai nha. Ngon không? Chảy không? Trời ơi, ngon vậy. Mình đáng lẽ phải kêu từng cái một. Nó mỏng đấy à. Cái đế bánh siêu mỏng luôn. Mọi người sẽ thấy nó mỏng tới mức mà nó mỏng tan vậy nè. Đó là lý do mỗi người ăn một cái cũng không có no. Anh ăn ớt không? Rồi. Nhiều đi rồi mình trả qua bên bàn bên kia. Này giống sa tế quá ha. Dạ. Mà là dầu ớt mọi người. Rồi. Cái này kêu 2 cái là đúng rồi mọi người, mỏng lắm. Pizza ở đây á sẽ nghiêng vào vị chua của sốt cà chua và vị mặn, béo thơm của phô mai. Cái điều quan trọng á, cái đế bánh bột được nướng ở nhiệt độ cao và đủ. Nó đủ nhiệt độ để phồng hơn. Giống cái vỏ mà đế bánh tráng nướng ở Đà Lạt mình ghê. Giống lắm luôn. Vừa mỏng, vừa giòn, mà vừa thơm. Pizza nếu mà nướng không đủ nhiệt độ thì cái phần bột nó sẽ ít khi phồng được như vậy lắm. Và mùi thơm nó cũng sẽ không bằng. Phô mai cũng không nhiều. Nó rất là bọng, mình bóp xuống thì nó xẹp lại. Tại khoai gấp làm 2 nha, bự quá. Mời mọi người ăn với khoai nha. Khoai thấy bỏ ra ngoài khoảng tầm 5 phút là phô mai nó bắt đầu nó nguội dần và nó hết kéo sợi rồi. Mọi người tới đây đừng có kêu pizza hải sản nha. Tại phần lớn là hải sản kiểu đông lạnh á. Tại vì khoai là một đứa thích ăn hải sản, tự nhiên cái khoai kêu hải sản thôi. Chứ nó được gọi lại á. Hay kêu mấy cái phô mai, mấy cái loại pizza mà nhiều loại phô mai trên mặt á. Tại vì phô mai là một trong những cái đặc sản của Thụy Sĩ. Zu Museum. Cảm ơn. Yeah, museum. Half price. Half fry. Yep. And how much? One moment. Two. Yeah, two people. Two people. Yeah. Oh yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you so much. Give me 5. Yeah, thank you. Oh. Have a nice day. Thank you. Rồi, mua vé ngay trên luôn. Wow, hên quá, xe buýt vừa tới mọi người. Ở đây có nhiều phương tiện công cộng lắm, xe buýt bên kia có tàu lửa đó kìa. Mình có thể đi tàu lửa cũng được. Vé xe buýt này là 2.2 franc. Bây giờ thì chúng ta chuẩn bị tới một cái bảo tàng ngoài trời duy nhất của Thụy Sĩ. Một bảo tàng ngoài trời rộng lớn và nơi đó có rất nhiều, lưu giữ rất là nhiều những cái căn nhà truyền thống của người Thụy Sĩ nè, và cả cách chăn nuôi, văn hóa. Và chỉ mở vào mùa hè và mùa thu thôi mọi người. Nếu mình tới vào mùa đông thì bảo tàng thường sẽ đóng cửa. Hy vọng là tới đó Khoai sẽ tìm hiểu và xem được nhiều thứ hơn. Wow, một cái tháp khổng lồ, chuẩn bị tới trạm tới là mình xuống nha. Rồi cuối cùng chúng ta đã tới được nơi bảo tàng ngoài trời, đông xe quá chừng luôn.
you. Giá vé ở đây người ta để là nếu mà mọi người mua tại quầy là 32 franc một người, là khoảng hơn 1 triệu một người một vé. Mua online là 28 franc. Nhưng mà có một cách được giảm giá nhiều hơn là đố mọi người. Mọi người còn nhớ ngày hôm qua khi mà Khoai vô cắm trại, ngay sân trại của Khoai, người ta có cho Khoai một cái vé đi xe buýt miễn phí không? Và cái vé đó không chỉ được đi xe buýt miễn phí trong cái khu vực đó, mà Khoai còn được giảm giá rất nhiều những dịch vụ hay là vé tham quan xung quanh. Và Khoai sẽ dùng cái giá vé đi, cái mã QR code đi xe buýt miễn phí mà Khoai được khách sạn cho đó, được cái chỗ đậu xe cho đó, Khoai quét ở trong đó thì giá vé sẽ giảm xuống còn 24 franc thôi, là được giảm 8 luôn. Nên là mọi người nếu mà đi tới chỗ này ở Thụy Sĩ mà mình ở khách sạn, mà khách sạn mà có cho mình vé xe buýt miễn phí á, mọi người có thể tham khảo coi cái vé đó có được giảm giá những dịch vụ này hay không nha. Thường nó sẽ có một cái danh sách thì mình có thể dò bên đây, xong rồi dò phần trăm giảm giá hoặc là những cái ưu đãi gì đó. Nếu mà ai mà đi bằng cái vé tàu mà thường mà đi Thụy Sĩ mà mọi người mua cái vé tàu mà xuyên nước, xuyên quốc gia đó, thì cái vé đó nhiều khi còn được giảm nhiều hơn nữa, còn cái này nó giảm ít thôi. Giờ mình sẽ vô mua vé nha mọi người. Vừa mới vô thì trời mưa mọi người. Và đây chính là một cái bảo tàng đặc biệt ngoài trời duy nhất ở Thụy Sĩ. Và mọi người có nghĩ là mọi người có tưởng tượng được nó rộng cỡ nào? Để Khoai mở cái bản đồ ra cho bà con cô bác mình coi nha. Đây chính là bản đồ của nơi này. Đây chính là toàn bộ khu vực mà chúng ta có thể tham quan trong một ngày. Nhưng mà ngày hôm nay thì Khoai nghĩ chắc là mình không thể nào tham quan hết được cái khu này đâu. Mình sẽ cố gắng đi được bao nhiêu hay bấy nhiêu, tại vì trời thì mưa lớn rồi. Và ở đây thì mình đi bộ sao đi nổi ta. Người ta cũng có những cái dịch vụ xe đưa đón hay sao á, mà không thấy ai hết, vắng teo hả mọi người. Cảm giác giống như là không có ai đi hết vậy. Giờ sao đi ta? Mưa lớn rồi đúng không? Và trong lúc cơn mưa càng ngày càng lớn thì chúng ta đã nhìn thấy được một tia hy vọng. Đó chính là một cái chiếc xe trung chuyển. Không biết là mình có thể leo lên chiếc xe này để đi được không? Chính thức dập tắt cái hy vọng mong manh này, chúng ta đi bộ thôi mọi người. Thật ra thì mấy cái xe trung chuyển này mình có thể đặt trước nếu mà đi cái đoàn đông, hoặc là nó sẽ chạy theo khung giờ cố định. Còn cái giờ này thì không có xe nên là đi bộ thôi. Người ta đội áo mưa, đội dù đi luôn mọi người ơi. Lỡ mua vé mất tiêu rồi. Hối hận quá, xô mình trả vé được không? Về mưa vậy sao đi? Sao số phận mình đi du lịch gì kỳ vậy trời? Có không? Có cho mướn xe hay gì không? Thua rồi. Đây là cái để mà Khoai có thể chùm cái cặp để cho đỡ ướt. Nhưng trong điều kiện này chúng ta có thể dùng để chùm cái đầu. Ưu tiên con người hơn rồi giờ. Đi thôi mọi người. Chú đó cho đi ké cái xe đó được không? Chú cho con đi xe ủi rơm cũng được nữa chứ bây giờ. Đi luôn. Can I go with you? Ước gì được đi ké xe. Gì ghê à? Giống mấy cô mà theo đạo hồi quá. Mọi người sẽ thấy ở đây hả, mấy cái kiến trúc, mấy cái nhà đa phần là theo đúng kiến trúc truyền thống của người Thụy Sĩ. Có nhiều kiểu kiến trúc khác nhau, và từ phức tạp cho tới đơn giản nhất. Mình vô đây thử nha. Đáng lẽ mình phải coi cái bản đồ coi ở trong đây là cái gì, nhưng mà thôi cứ đi theo bản năng thôi. Rồi đi vô nhà của một phù thủy. Một phù thủy.
Nhưng mà nhà này đẹp quá, có cái khuôn viên nè, cây cối bông hoa lá hẹ. Mà không biết nhà này là về cái gì. Trời, đẹp quá. Mọi người thấy người ta làm chạm trổ, mấy cái bình này là bình thường nè, nhưng mà mấy cái nhỏ nhỏ này nè rất là kỳ công luôn. Wow. Chắc vô thử hả? Chắc là đây là một cái kiểu nhà truyền thống của người Thụy Sĩ em ơi. Tại anh thấy cái chỗ này là cái giống như cái sảnh nhỏ này, xong rồi để dù này, để quần áo này, xong rồi mới vô trong đây bắt đầu. Cái này là chỉ là cái villa thôi, nó Ừ. chỉ là industrial villa. Khoa nghĩ đây là một cái biệt thự, một cái nhà truyền thống thôi, và người ta làm để cho mình vô tham quan để coi cái nhà của người Thụy Sĩ ra sao. Đây là khu vực phòng ăn. Trời ơi, đẹp quá. Còn đây là khu vực phòng khách hay là phòng sinh hoạt chung ta. Thì Khoa thấy có cái lò sưởi này, có bàn ghế, nhưng mà ghế này cũng hơi cao cao so với cái kiểu bàn ghế mà phòng khách bình thường. Có thể là một cái phòng sinh hoạt chung. Mình sẽ đi tiếp qua căn khác. Và khi chúng ta bước sâu hơn vào trong ngôi làng này thì Khoai cũng đã được nhận một cái trải nghiệm rất đặc biệt. Đó chính là They're not coming into the garden. You Yeah. stand here like this. dạ. Okay? You stand here. Thank you. Hả? Là kiểu kia là về để đừng cho mọi người đừng có vô hả? I don't know. Sao vậy? À, cái con bò với người ta hả? Dạ. Mấy con bò sắp tới mọi người, nên cô đó nói Khoai là cầm cái chổi đi để giữ để cho mấy con bò đừng có đi lạc đường. Và chúng ta được làm việc chung với lại cô. Bò sắp tới rồi. Đó là cái nhà mà người ta vắt sữa, người ta sẽ làm phô mai trong đó, làm bơ ở trong đó, là Khoai đang đi về hướng đó. Nhưng mà ngay lúc người ta vắt sữa xong rồi người ta lùa bò trở ra. Mấy con bò này đang đi từ cái phía trang trại đằng xa kia. Là nếu mà mình tới đây trước khoảng 1-2 tiếng thì có thể nhìn thấy được cái công đoạn mà mấy cô này vắt sữa bò. Toàn bộ cái bảo tàng ngoài trời này giống như một cái cuộc sống nông thôn thu nhỏ ở Thụy Sĩ mọi người. Và sau khi mấy con bò này được vắt sữa xong thì nó sẽ được dẫn qua cái đường đi này. Và sữa đó đố mọi người sẽ được làm thành món gì? Bò ơi, đừng có đi vô trong vườn rau nha, ta sẽ chặn ngay đây rồi. Sữa đó ngoài bán sữa tươi cho khách du lịch uống ra thì có thể làm bánh, làm kem và đặc biệt là làm bơ nữa. Hồi nữa mình sẽ cùng nhau đi làm bơ từ sữa bò nha. Giờ thì sẽ cùng nhau chặn mấy bà bò này không cho mấy bà đi vô. Đừng có vô đây, không có đường cho chỗ này. Ôi bự quá ha. Con này chắc là con bò đực rồi, con đó là con bò cái. Để coi là đực hay cái. Đây là bò đực mọi người, bự lắm. Rồi, xong nhiệm vụ. Thank you. Thank you very You're much. welcome. Big help. Thank you so Thank much. you. Rồi, mình đã được làm một trải nghiệm đầu tiên ở nơi đây, đó chính là cầm cái chổi để cho con bò đi đúng đường. Đi tới cái chỗ dắt sữa bò thôi mọi người. Ui, cái nhà truyền thống này rất đặc biệt. Cái mái nè được làm từ mấy cái cọng cỏ khô, giống như là cái mái mà một số vùng ở Việt Nam mình ha. Việt Nam mình thì nhiều bà con cũng dùng cỏ khô như vậy để mà lợp mái. Điểm đặc biệt của mái này á, là nó sẽ rất là mát vào mùa hè và rất là ấm vào mùa đông. Và thường á, mọi người sẽ thấy những cái lúc mà mùa mưa á, nó cũng sẽ mọc những cái rêu xanh xanh ở trên đó. Nhưng mà bây giờ hiện đại rồi thì người ta sẽ không có làm cái mái này nhiều, tại vì nó mắc lắm. Cái công mà gom cỏ về rồi phơi rồi để làm thành cái mái như vậy hả, nó nhiều khi mắc gấp mấy lần so với một cái mái ngói hoặc một cái mái hiện đại. Nên là chủ yếu là bây giờ bà con chỉ là
những cái nơi mà bảo tồn hoặc những cái nơi làm du lịch người ta mới lợp cái máy này thôi. Chứ nhà bình thường mà lợp cái máy này cũng phải đại gia ấy nha, tại vì nhiều tiền. Wow, ở đây là một cái nhà người ta làm nón thủ công mọi người. Có một cô đây ngồi ủi những cái nón cho thẳng ra. Cô xài cái bàn ủi giống như hồi xưa, bằng than ở trong hay sao? À, bàn ủi điện. Tưởng đâu cái bàn ủi bỏ than thành con gà. Trời vẫn còn mưa lắm. Ở đây cũng hay hả mọi người. Thật ra là có nhiều hoạt động trong này lắm, cả mấy chục cái hoạt động. Thấy những căn nhà mình cứ đi vô trong. Và đôi khi trong căn nhà đó có thể là một xưởng thêu thủ công, một cái nơi làm nón thủ công, một cái nơi làm đồ gỗ nồi con thủ công. Tiếc là mình đã đi trễ qua cái giờ người ta làm phô mai thủ công rồi. Tại vì phô mai là một trong những đặc sản rất nổi tiếng của Thụy Sĩ. Và người Thụy Sĩ người ta coi phô mai giống như là cái đặc sản mà người ta truyền thông chính luôn vậy đó. Đây là cái nhà mà hồi nãy mấy con bò đi ra. Hồi nãy chắc là tụi nó được nhốt trong cái chuồng này để lấy sữa nè. Đây là rơm. Và đây là sô-cô-la. Phải né ra mới được. Đây có chừng đạp nha Su. Rồi chỗ nào làm bơ ta? Khoai thấy ở trên lầu có cái máy gì đang chạy. Bà con cô bác mình đoán với Khoai nha. Đoán thử coi là ở trên lầu đó là máy gì. Sẽ có một cái âm thanh phát ra rất là quen thuộc. Cái tiếng này quen lắm. Thank you. Cái này là dệt vải bằng máy rồi. Và chính xác hơn thì đây là dệt ribbon mọi người. Là mấy cái cọng dây dài dài mình có thể làm quai nón rồi đó, hoặc là đeo tay rồi đó. Và mấy cái cô nghệ nhân ở đây cũng dễ thương lắm, sẵn sàng hướng dẫn hay là chỉ cho mình đây là tơ tằm hay lụa làm ở đâu, mình có thể đụng vô trải nghiệm. Wow. This is silk ribbons. Silk ribbon. It's not silk anymore, it's viscose. Cost. Yeah. And silk is from the silkworms, yes. Yeah. Like cotton. Cellulose. Like cotton. Ah, cellulose. Yeah, cellulose. Yes. Và cái máy dệt này nó đang hoạt động đâu đó cỡ khoảng 15-20% công suất thôi mọi người. Tại vì mọi người sẽ nhìn thấy này, ở đây chỉ có một vài sợi ribbon đang được dệt thôi, còn rất nhiều những cái chỗ để trống. Okay, thank you so much. Thank Bye you. bye. Have a nice afternoon. Thanks. Thank you. Bình thường cái máy đó có thể dệt một lần tới 40 cái sợi ribbon một lúc mọi người. Nhưng mà hôm nay thì cô làm chỉ có 9 sợi thôi. Đây. Chỗ này người ta ghi là làm bơ nè mọi người. Để hình bàn tay chắc là thủ công á. Check until the creams become butter. Hồi nãy mình quên đi qua cái phòng khách của cái nhà kia để coi cái máy dệt ha. Hết hồn. Ôi trời. Ở đây có một con ngựa bự đây nhìn nè. Mình có được lại gần không vậy? Có một con ngựa. Mình sẽ cho nó chủ động đụng mình. Chứ mình đụng nó nhiều khi nó sợ. Hi there.
Có người vô, chắc là tới giờ cho tụi nó ăn rồi. Đi lên lầu với Khoai nha mọi người. Trời ơi, nhìn mấy cái này mọi người. Mấy cái đồ để mà đeo vô ngựa đó, nhìn giống trong mấy cái khách sạn tình yêu mà người ta hay xài cho mấy người mà thích kiểu nhìn giống quá ha, lấy cảm hứng từ đó. Thì mấy cái khách sạn lấy cảm hứng từ này nè. Có búp bê. Cái gì vậy trời? Nó còn nghe một cái nữa là chết liền. Đây là chủ nhà nè. Ôi trời má ơi. Sao vậy? Làm hết hồn em. Rồi. Không biết là có thể là Long Hu thiệt á. Cái đầu thiệt luôn. Kiểu ở mấy cái căn nhà mà ở những cái khu vực mà rừng núi, mấy cái người mà hay săn bắn á. Giống trong phim phù thủy này Su. Có một cái điều người ta đang nấu cái gì đó. Để Khoai coi người ta nấu cái gì nha. Người ta đang nấu một cái loại thuốc độc để trừ tà. Không, đó chỉ là nước thôi. Nấu nước cho sôi lên. Y chang ở trong mấy cái phim hồi xưa ha. Cái đèn dầu đó nè. Thấy cái đèn dầu không? Hả? Không biết trong đó có thấy không? Em bật cái đèn lên. Nhưng mà cái phần này nó cao dài, nó hơi khác đèn dầu Việt Nam mình chút. Hello. Cô đang rửa chén. Về chỗ nào làm bơ ta? Chắc là ở đây quá. Khoai nghĩ ở đây chắc một hồi sẽ nhờ cô hướng dẫn mình làm. Would you like to make butter? Yes, of course. Oh, thank you. Do you see milk? No, it's cream. Cream. Yes. Cô sẽ bỏ kem béo vô trong cái hũ. You hold it like that. Yeah. Right. And then shake here, or it's easy to shake here. Yeah. Don't hold it at the glass because it gets warm. Yes. And then it won't work. And how long it will be Until butter? it's butter. It depends if you shake hard or just Yes. Okay, try about my 3 best. minutes. 3 minutes. 3 minutes. Yes. Wow. And if you're tired, you change. Yes. Okay. Yeah. Cô nói là mình lắc khoảng cỡ 3 phút, 4 phút gì đó mọi người, nó sẽ biến thành bơ. You can walk around and Dạ. Rồi, trong lúc mà mình lắc thành bơ thì mình có thể đi dạo một vòng. Cô kêu là mình không được chạm cái lòng bàn tay vô trong cái chai này. Vì nó có thể làm cho bơ, cái kem béo này nó ấm lên thì nó sẽ ảnh hưởng tới cái việc mà làm bơ của mình. Một căn hầm bí mật hầm ngục. Ơi, ghê vậy? Mọi người thấy không? Để hơi bật đèn flash. Có một cái đường xuống hầm và có một cái đèn ở dưới đó. Người ta không cho mình vô. Chắc chắn đây chính là nơi giam giữ, một phù thủy giam giữ nàng công chúa. Mọi người có muốn vô đây để cứu công chúa không? Mỏi tay quá. Thôi kệ công chúa đi, công chúa ở đây chắc cũng sẽ tốt đó. Mình cứu ra không biết tiền đâu mình nuôi công chúa. Và phù thủy đang nấu một loại độc dược không để mà làm một cái loại thần chú khiến cho công chúa sẽ truyền cái sắc đẹp và tuổi trẻ đến cho phù thủy. Thì đây, sau khi mà thuốc thần làm xong thì mình sẽ cướp cái thuốc đó của vị phù thủy để mà mình cướp tuổi trẻ của công chúa, chứ không cần lấy sắc đẹp đâu nữa. Lỡ mà mặt mình biến thành mặt của công chúa thì kỳ lắm. Ở đây cũng hay thiệt á mọi người, kiểu mình đi du lịch nhưng mà đấy là Khoai cũng cảm giác như là mình sẽ không biết
Mình không cần phải coi bản đồ trước luôn, mình cứ đi thôi, thấy cái nhà nào mình cũng có thể vô. Thì mỗi cái nhà đó sẽ có một cái bí mật, một cái bất ngờ nào đó mà mình sẽ bị wow. Thì ra vô trong đây mình sẽ bị làm này hay mình sẽ được làm kia. Ở đây có một cái hầm nhỏ nữa nè. Chắc cái này là một cái giếng nước quá. Đúng rồi. Mà gọi là cái giếng nước Khoa nghĩ cũng tương đối thôi. Nó có thể là một cái mạch nước ngầm hoặc là một cái dòng suối, một cái khe nước nào đó. Nó chảy qua đây và người ta xây tường bao lại để nó trữ nước lại để đủ cho gia đình xài, để cho ngựa uống hoặc là để làm cái gì đó. Lâu lâu để tưới cây chẳng hạn. Càng lắc thì Khoa thấy cái này nó càng ngày càng đặc. Nó đặc kẹo rồi. Cô nói là cứ mở thì cứ đưa ra, truyền qua truyền lại. Đố mọi người vì sao từ cái kem béo nó lại có thể biến thành bơ. Một cái nguyên tắc rất đơn giản mọi người sẽ tưởng tượng sữa của mình nó sẽ bao gồm có rất nhiều chất béo trong đó, và chất béo thì thường sẽ nhẹ hơn nước, và người ta sẽ để lắng cái sữa đó thì chất béo sẽ nổi lên trên mặt và người ta sẽ hớt cái ván kem béo này ra. Cái kem béo đó khi mà mình lắc hay là mình đánh hoặc là mình làm sao cho nó càng ngày dao động nhiều càng tốt, ở nhiệt độ khoảng tầm 10-15 độ C, nhiệt độ mát mát. Giống như mọi người sẽ tự tưởng tượng mỡ khi mà nóng thì nó sẽ ở dạng lỏng, và khi càng lạnh thì nó sẽ càng đặc lại. Thì cái chất béo ở trong kem béo nó cũng tương tự như vậy. Và thường thì tụi nó sẽ đứng riêng lẻ với nhau. Nhưng mà khi mà mình lắc càng ngày càng mạnh á, thì nó sẽ va đập với nhau và nó sẽ dính lại với nhau. Nó tạo thành từ chất béo li ti nó thành chất béo, cái cục béo bự hơn. Nó sẽ kết lại với nhau bự hơn nữa. Càng lắc thì chất béo nó càng dính lại thành một khối. Và cuối cùng chúng ta sẽ có chất béo, đó chính là bơ. Và cái phần nước sữa kia nó sẽ được tách ra khỏi bơ. Eastern or not? Yeah. No. Not yet. Cho mấy đứa nhỏ hả? Bơ của chúng ta bắt đầu đặc rồi. No. Wow. Nó chuyển thành màu vàng rồi. Or yellow color. Cô sẽ lọc bỏ bớt cái phần lỏng đi và cuối cùng chúng ta còn lại là bơ. This is the buttermilk. You Yeah. can try. Ah. Drink. Béo ghê á. Cô cắt bánh mì cho mình. Chắc là cô sẽ quết bơ cho mình đó. Wow. This is fresh bread. They Yeah. made it here at Rollenberg. Wow. Bánh mì này được làm ở đây mọi người. Và nếu mà mọi người tới sớm tầm 11-12 giờ trưa thì chúng ta có thể được nhìn thấy mấy cô chú ở đây làm bánh mì. Rồi bây giờ là khoảng 2 giờ thì bánh mì này sẽ được đem ra để ăn với bơ. Go and sit at the table Yeah. and And eat. enjoy. Yes. Thank you so much. You're welcome. Wow, Good look appetite. delicious. Would you like to have some salt with herbs? Yes. Okay. Thanks. Wow, chúng ta có một bữa ăn nhẹ nhẹ ở đây. Ui da. Nhẹ ở đây. Ui da. Để bù đắp cho công sức của mình nãy giờ. Nếu mà mình tới sớm khoảng là 11-12 giờ trưa á, thì mình có thể nhìn thấy được mấy cô chú ở đây làm bánh mì tại chỗ. Bơ này vẫn còn hơi ướt vì nó còn dính cái phần sữa bơ hồi nãy. Vớt ra. Béo, thơm mùi sữa bò. Có thể là do bơ mình tự làm nên mình cảm thấy nó rất đặc biệt. Thì chắc chắn là mình phải khen ngon rồi. Tại vì trong đây nó có công sức, có những giọt mồ hôi, có cả 10 phút, mười mấy phút ngồi lắc tay của mình. Nãy cô kêu là 3 phút là xong rồi. Không, 3 x 5, 15 phút mới xong. Yes, it's so good. Because it's made by myself. Nhưng mà bình thường á, mình ở Việt Nam mình hay ăn bơ thực vật á, thì nó sẽ có cái mùi với cái vị béo khác. Còn này là bơ làm từ sữa thì cái vị nó cũng sẽ khác. Cái đó hình như là nó sẽ đỡ lạc hơn, ít thôi về chừng mặn á.
Nó có vị không ha? Vị mặn à? Vị mặn. Làm sao vô được ta? Cửa dưới cầu thang nè. Đây đâu? À, đây là chỗ làm gốm mọi người ơi. Cái này chắc nặng á. Ừ. Méo lưng này. Tính ra mua một cái vé này mà được nhiều cái lắm á. Thấy cũng không có mắc. Nếu mà mình đi từ sáng là nhiều lắm luôn. Mình làm được cho mình ăn nữa đúng không? Mai với lại bánh mì nữa cho mình ăn chứ đâu phải làm. Rất tiếc là hôm nay trễ quá nên chú hết làm gốm rồi mọi người. Bye bye. Nếu mà mình đi sớm hơn thì Khoai nghĩ là mình sẽ trải nghiệm được nhiều thứ lắm. Khoai thấy ở đây có một cái hay á là mình có thể học và trải nghiệm làm gốm nè. Có thể học vắt sữa bò, làm bơ, làm phô mai, làm bánh mì, cho heo, cho bò, cho gà ăn. Tất cả mọi thứ trong một cái khu này. Và giá vé tính ra không có mắc. Đợt rồi mà Khoai đi Lào hay Khoai đi những nơi khác mà Khoai tham gia những cái lớp học làm thủ công như làm gốm, làm đồ, thường người ta cũng tính giá cao lắm. Còn mình vô trong đây mình sẽ không bị tính tiền gì nữa hết. Mình mua một cái vé đó thôi và mình được làm rất nhiều thứ và trải nghiệm rất nhiều thứ. Không bàn tới việc kiến thức mình học được. Tại vì kiến thức ở trong đây nó rộng lắm. Nghĩa là mình có thể trong những cái căn nhà đó người ta có thể là những cái bảo tàng nhỏ nhỏ, những cái phòng trưng bày và kể những câu chuyện nhỏ nhỏ trong đó. Nếu mà ai có thời gian Khoai nghĩ là ở trong đây nhiều ngày mình nghiền ngẫm từng thứ một. Chứ nếu mà đi một ngày cũng không có khám phá được hết. Thôi. Chúng ta từ cổng đi vô tới đây, chúng ta đã khám phá được cái khu vực bên đây. Được có một chấm à mọi người, là một chút xíu à. Còn rất nhiều thứ bên đây mình chưa kịp tìm hiểu. Ở Việt Nam mình cũng có một vài nơi có mô hình hoạt động thú vị như vậy rồi mọi người. Ở Cần Thơ thì hồi xưa Khoai có quay Cồn Sơn mà bà con cô bác ở trên Cồn Sơn. Mỗi nhà sẽ bán một cái loại trái cây hoặc là làm một cái loại bánh truyền thống khác nhau. Có nhà làm bánh lá, có nhà làm bánh xèo. Thì ở miền Tây mình, ở Việt Nam mình cũng đã có cái mô hình như vậy rồi. Nên là cũng không quá xa lạ. Giống mình đang đi lạc giữa cái rừng ghê. Khu du lịch gì mà rộng quá. Bốn bề đều là rừng hết mọi người. Sau khoảng 15 phút thì chúng ta đã đi ra khỏi khu rừng và Khoai đã nhìn thấy một căn nhà có số 711. 711. Cái Enchanted Forest nè. Đây là một căn nhà bí ẩn và mấy đường đi ở trong này nó là mấy cái ô tròn tròn nhỏ nhỏ thôi mọi người. Sao có tiếng vậy? Có mấy cái ô nhỏ nhỏ nữa, mình có được quyền mở ra không? Không có gì hết. Cây, cái tên cây nha. Sao chua quá trời? Chắc cái này cho mấy đứa con nít quá. Không có. Đâu chua đi. Cái này nhất cho con nít đó.
Nhỏ quá, chui mệt quá. Cái này chắc cho con nít đó mọi người ơi. Đây, người ta để nguyên cái da thiệm này có lông không nè. Nói vậy chứ mấy đứa con nít mà nó vô chỗ này nó chơi á thì Khoai nghĩ chắc là nó về nó phải ngủ nằm mơ thấy ác mộng nguyên một tuần luôn á. Khu vườn cổ tích gì đâu mà âm thanh thì rùng rợn, rồi trang trí thì nổi da gà hết trơn. Ai mà thích mấy cái cảm giác mà nổi da gà thì Khoai nghĩ là có thể ghé qua cái nhà này, rồi mình ngồi trong đó mình chơi từ sáng tới chiều tới tối cũng không ai nói gì mình. Em qua luôn đi. Trời ơi, chỗ đi khổ. Rồi, mình cùng nhau chơi nha. Không biết cái khu rừng này mấy đứa nít có thích không mà sao Khoai Khoai thấy tụi nó đi cái khu rừng này xong chắc tụi nó về tụi nó nằm mơ gặp ác mộng á mọi người. Thôi mình rời khỏi đây đi. Nhìn ghê thì chút bộ. Đó, nghe em ghê không? Thôi đi, rời khỏi sớm đi, không còn gì nữa nè. Quá khỏe luôn á. Khỏe không phải vì sợ mà vô đó mệt quá. Đi chui lỗ chó. Trời ơi. Sang trọng quá. Hello. Đây là chân dung những người quý sịch tộc và chúng ta là những người thường dân phải đi bộ thôi. Ở trên đây Khoai thấy có một cái rất đặc biệt đối với mọi người, đó là gì? Một cái bánh xe quay vòng tròn bên cạnh dòng nước và nó có thể tạo ra điện. Đó chính là điện nước thời xưa, mà cũng không hẳn là điện nước mọi người. Có thể là người ta dùng cái này là để một cái cỗ máy tận dụng sức của nước. Khi mà nước nó chảy vô rồi nó làm quay cái tua bin, nó sẽ tạo ra một cái lực moment, nó quay cái cánh tay, nó quay cái bánh xe đó. Và một khi nó quay rồi thì ở trong đây người ta có thể tận dụng cái lực đó. Khoai đoán không lầm có thể là giã gạo hoặc là xay bột. Đúng rồi, người ta đang dùng để xay bột mọi người. Đây, cái ở dưới nó quay, nó truyền qua một cái bánh răng và nó làm xay cái cối đá ở trên đó. Có đá mà bữa mình phải xay bằng tay đó hả? Thay vì mình xay bột bằng tay thì bây giờ dùng lực của nước, chúng ta có thể xay được rất nhiều bột mà không phải tốn quá nhiều công sức. Khoai đang nghĩ ở Việt Nam mình á, nhất là bà con ở vùng cao, mình có thể làm cái kiểu du lịch tương tự như vậy á mọi người. Mình tận dụng những cái địa hình địa phương sẵn có, mình làm thành, ví dụ để Khoai ví dụ nha, mình có một cái cối xay bột vận hành bằng lực của thiên nhiên như vậy, bằng nước, thì mình sẽ lấy gạo tới, mình xay ra thành bột. Sau đó sẽ có nghệ nhân ở đó lấy cái bột vừa xay xong nhồi thành bánh. Có thể là bánh ít, bánh dày, có thể là đổ bánh xèo, đổ bánh khọt, đổ bánh cống. Xong rồi cho khách du lịch trải nghiệm ăn tại chỗ luôn. Trời, chắc là đã lắm luôn á. Mấy đứa con nít tới đây có thể học được cách mà người hồi xưa tận dụng cái năng lượng từ thiên nhiên ra sao. Rồi người lớn thì biết những cái đó rồi thì có thể tới đây để trải nghiệm ẩm thực, có thể tới đây để mà được tận tay làm bánh. Nói chung đó là một cái hoạt động mà cả người lớn, con nít, cả gia đình cùng nhau tham gia, và khách du lịch nước ngoài lẫn trong nước đều có thể cùng nhau trải nghiệm. Hay quá. Cuối cùng thì Khoai cũng đã đi hết một đường dài và tới cái cổng ra bên này. Hồi nãy mình vô á, là mình vô cổng bên đó, mình đi một vòng lớn, rồi mình đến cái cổng cuối cùng là chính là cổng này, mình rời đi. Bây giờ là khoảng gần 5 giờ chiều rồi. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau chạy thẳng qua cái chỗ mà mình ăn tối nay. Đó sẽ là một cái món ăn mà nhìn rất hấp dẫn. Phô mai nguyên nồi luôn. Nó nóng chảy, nó béo, nó thơm. Nhưng mà nhân lúc trời đang mưa như vậy
Khoai mời mọi người cùng Khoai mình đi ăn một món rất đặc biệt ở Thụy Sĩ. Món đó tên là fondue. Một món mà được nấu trong một cái nồi và nó dẻo dẻo, chảy thơm thơm, nhúng nhiều thứ ở trong đó. Mùa mưa lạnh lạnh như vậy ăn đúng bài luôn. Khoai đi xe buýt qua đây rồi đi bộ thêm khoảng 3-4 phút là tới rồi. Chỗ mà Khoai đi cắm trại qua đêm á, người ta có tặng một cái mã để mà Khoai đi xe buýt miễn phí trong toàn thị trấn luôn. Cho nên là cứ lên xe buýt hoặc là lên mấy cái tàu mà đi lại trong thị trấn á, thì Khoai sẽ được đi miễn phí. Nhanh lên, có một nhóm khách đang đi vô, có thể mình sẽ bị mất bàn. Và đây chính là biệt thự của chúng ta. Wow, một biệt thự màu trắng và xanh da trời. Phía trước biệt thự chúng ta có một cái nồi để nấu fondue rất là khổng lồ. Có hình chữ thập, cờ Thụy Sĩ ở bên ngoài. Mỗi khi mà trời đẹp thì mình có thể ngồi ở ngoài trời mọi người. Để anh hỏi thử coi. Mình tự vô hay sao ta? Oh, hello. We just 2 people for fondue. Yes, you can go to see my colleague that she's here on the computer. Yes, I will help you. Okay? Sorry? We just 2 people for You fondue. don't have a reservation? Yes. So I'm gonna create from one table of 5, 2 for you guys, okay? So yeah. you can wait here and I will prepare it for you. Okay, thank you. Ở đây đông khách lắm mọi người ơi, thường là người ta phải đặt bàn trước. Và Khoai thì không có đặt bàn trước. Tại vì mình nghĩ hôm nay trời mưa vậy chắc mọi người không có đi ăn gì. Mình sẽ ngồi chung. Wow. Nhà hàng hôm nay đông khách nên mọi người thông cảm nha. Phải ngồi được ngoài hết, nhưng mà ngoài trời thì bây giờ mưa quá. Mọi người biết sao Khoai không đặt bàn trước không? Vì đơn giản á, ở đây đặt bàn trước mình phải đặt qua một ứng dụng. Mà ứng dụng đó yêu cầu mình phải để lại thẻ tín dụng. Và nếu mà mình có việc mà mình không tới được thì mình sẽ bị trừ tiền. Cho nên là ngày hôm nay Khoai đi du lịch cũng hơi xa và nhiều chỗ. Nên Khoai sợ là Khoai không qua tới kịp. Nên là mình cứ qua đi rồi mình kêu món luôn. Đông quá. Mà hôm nay do trời mưa nên cái chỗ ngồi ngoài trời bị ướt, người ta không ngồi đó nhiều, thành ra là chỗ ngồi trong nhà thì lại có hạn. Hey guys, I'm sorry. This is not all you can eat, not buffet. Everything on the menu, it's all you can eat. Okay? Oh. Doesn't matter if you want just for the cheese or chocolate, that is also all you can eat because the price is always per person. Okay? So what is the difference between this? This is a Chocolate. reduced price with cheese. Traditional plus chocolate. If you take it from the beginning, you have a reduced price of 4 Swiss francs. Cả hai luôn. Hay mình chỉ ăn cheese ha. Nói chung là mình có thể kêu cái này basic trước, xong mình muốn nâng cấp lên thì nâng cấp lên sau. Đúng không? Yeah. Dạ anh nghĩ cái traditional trước. Yeah. Okay, To traditional, yes. Yes. Yeah. Something else to drink? No, maybe just water. Just water. Yes. Okay, thank you so much. You're welcome. Thank you. Wow. With this we got Yes. potatoes, Pepper, lettuce, pineapple, pineapple. bread, Yes, thank you. and pickles and onions. Thank you so much. You're welcome. Thanks. Ôi, chúng ta có một cái nồi mọi người nhìn nè. Trời ơi, hấp dẫn không? Phô mai được nấu chảy ở trong một cái nồi màu đỏ, thêm một xíu đèn flash. Mọi người thấy nó bông không? Và nó rất là xốp. Phía dưới chúng ta có một cái bếp lửa nho nhỏ, không có nấu trực tiếp mọi người, mà nó sẽ đốt cháy ở trên một cái dĩa bằng kim loại, xong nó tỏa nhiệt đều ra, xong mình để cái nồi lên thì cái nồi này nó sẽ tiếp xúc với cái dĩa nóng này và nhiệt độ nó sẽ đâu đó khoảng tầm 70-90 độ C. Nó sẽ không quá nóng để làm cháy cái phô mai của mình và làm mất đi cái kết cấu phô mai. Để Khoai sẽ ăn thử miếng đầu tiên nha. Thường á mọi người sẽ lấy cái bánh mì này đâm vô đây, nhỏ xíu thôi, nhúng vô đây, xoắn vài vòng cho nó bao phủ lấy phô mai.
Bánh mì thì giòn giòn xốp xốp. Phô mai sẽ có vị hơi chua nhẹ, thơm mùi rượu vang trắng và có vị hơi mặn, béo và thơm mùi sữa bò. Mình có thể ai mà thích chua á thì ăn cái dưa chua. Mình cũng sẽ nhúng như vậy luôn mọi người. Cái dưa chua ở đây rất là chua, kích thích vị giác, lại giòn rớp luôn. Cái phô mai bên ngoài lại dẻo mọi người, dẻo bên ngoài, giòn bên trong. Ăn chung với nhau á, nó đỡ ngán lắm luôn. Cái vị chua của cái dưa này nó làm cho đỡ ngán đi cái vị béo của cái phô mai. Đối với những ai mà không thích cái vị đắng đắng của rượu và cái mùi rượu á, thì Khoai nghĩ món này sẽ hơi không phù hợp. Với lại một phần nữa, nếu mà ai không thích ăn mặn thì có thể cân nhắc luôn. Mọi người sẽ tưởng tượng mọi người sẽ bào cái phô mai cứng ra từng miếng mỏng để mà mình ăn á, thì cái vị mặn của nó rất là nổi bật. Cho nên cái món này nó cũng sẽ có vị mặn nổi bật luôn. Thành ra là ai mà không ăn được mặn nè, ai mà không chịu được vị đắng nhẹ nhẹ của rượu này hoặc là mùi rượu thì Khoai nghĩ là nên cân nhắc. Ở đây người ta có thể ăn thêm chung với khoai tây, mình có thể sắn ở một miếng vừa ăn thôi mọi người. Rồi, lại nhúng vô trong đây. Nhúng cho nó gọn gọn. Mời mọi người với Khoai nha. Có khoai tây hộp nha. Nhưng mà ở đây người ta nêm hơi mặn mọi người. Phải gì ít mặn hơn một chút. Khoai gì sẽ hợp khẩu vị của Khoai hơn. Đố mọi người vì sao mọi người lại hay bỏ rượu vang vào trong cái fondue này? Một phần á là phô mai á, nó sẽ ra cái kết cấu tan chảy hơn, nó mướt hơn khi mà nó ở độ pH thấp hơn, độ pH trung tính một chút, không phải axit nha mọi người, nó hơi thấp hơn một chút thôi. Thì rượu vang chính là một cái loại giúp cho độ pH nó giảm xuống, mà nó còn tăng thêm hương vị. Sử dụng rượu vang ngon nó sẽ giúp cho hương vị của fondue tăng lên và nó có mùi hương đặc trưng hơn tùy vào rượu vang mà mình sử dụng. Và ở nhà hàng này người ta nói là người ta sử dụng phô mai đến từ những cái vùng núi cao xung quanh đây. Người ta kết hợp nhiều loại lắm mọi người. Thường thì khi mà Khoai tìm hiểu cái món này á, người Thụy Sĩ người ta rất là tự hào. Mặc dù cái món này có ở rất nhiều nước, ở rất nhiều nơi ở châu Âu và kể cả ở Mỹ người ta cũng có. Nhưng mà cái chữ fondue, cái tên của cái món này, và người Thụy Sĩ họ nói là, họ truyền thông là đây là cái món đặc trưng của người Thụy Sĩ. Nên là hầu như ai tới Thụy Sĩ cũng biết tới món này và cũng đều sẽ thử món này. Thường thì khi mà nấu thì mọi người sẽ phải dùng phô mai cứng hoặc là hơi cứng để nấu lên món này, chứ sẽ không dùng phô mai tươi hoặc là phô mai mềm. Phô mai của mình sẽ có, thông thường phải biết là sẽ có khoảng 4 loại: phô mai tươi, phô mai mềm và phô mai cứng vừa và phô mai cứng. Phô mai cứng vừa và cứng thì thường là những phô mai mắc tiền, và những phô mai đó đã được lên men rất là lâu. Thường là sẽ khoảng vài tháng cho tới nửa năm, cho tới 1 năm, thậm chí là 2 năm. Chi phí để làm ra cái phô mai nó cao hơn và cái phô mai nó bị co rút hơn, nó bốc hơi bớt nước á, nên là giá thành nó cũng cao hơn. Nhưng mà đổi lại thì kết cấu của cái loại phô mai đó nó sẽ rất là mềm mượt và phù hợp cho món này. Tại sao lại không xài phô mai tươi và phô mai mozzarella chẳng hạn cho món này? Tại vì đơn giản thôi mọi người, mozzarella hoặc là phô mai mềm á, thì khi mà ở nhiệt độ cao nó sẽ bị tắc dầu, còn phô mai tươi á, thì thường nó sẽ bị tắc nước khi mà nấu ở nhiệt độ cao. Ba cái loại phô mai đó nó lại không phù hợp để mà mình làm món này bằng cái loại phô mai cứng hoặc là cứng vừa. Cái khóm là ngon nhất. Ê, rớt cái cờ của người ta rồi kìa. Phải nghĩ là phai hợp với cái khóm nhất mọi người. Tại vì cái phô mai này nó hơi mặn và khóm của mình thì sẽ có vị hơi ngọt, nó sẽ giúp cho cân bằng hơn. Công nhận khóm nó hợp nhất luôn á, chua chua ngọt ngọt, cân bằng với cái vị mặn và nó lớn át bớt một phần nào đó mùi rượu ở trong cái món này. Tới khúc này thì Khoai với lại Su bắt đầu ngán rồi mọi người. Mặc dù ở đây người ta gọi là buffet, mình có thể kêu thêm mấy cái món ăn kèm thoải mái luôn.
Và kể cả phô mai, mình mà hết phô mai thì người ta cũng sẽ làm một cái nồi phô mai mới cho mình luôn. Nhưng mà thiệt sự á, nhìn thì ngon nhưng mà món này sẽ hơi mặn và nó có cái vị đắng đắng và cái mùi rượu rất đặc trưng. Vậy nên ai mà không ăn mặn quen, không có uống rượu quen thì ăn món này sẽ không thấy hợp. Nên rất là mau ngán là vậy. Thường cái món fondue này mọi người, nó cũng sẽ có phiên bản là không xài rượu hoặc là ít rượu. Một ngày nào đó Khoai nghĩ Khoai sẽ tìm một cái tiệm mà bán cái món này mà không rượu thử để mình ăn thử coi nó ra sao. Thường thì nếu mà không bỏ rượu á, thì cái độ pH của cái món này nó sẽ không đạt được cái tiêu chuẩn để mà nó giúp cái phô mai nó mướt hơn á, thì có thể người ta sẽ xài thêm nhiều bột bắp, nhiều tinh bột, hoặc là người ta có thể kết hợp chung với lại một vài chất nhũ hóa khác. Hồi trước Khoai đọc có một cái tài liệu là người ta còn nói là người Thụy Sĩ, chính phủ Thụy Sĩ người ta đã đăng ký độc quyền cái tên của món này. Cái chữ fondue, Khoai không biết Khoai đọc đúng hay không, đã được đăng ký sở hữu trí tuệ độc quyền của người Thụy Sĩ. Cho nên nó là có một cái vụ kiện ở bên Mỹ thì không cho phép những nước khác sử dụng cái tên gọi đó để nói cái món ăn như vậy. Nếu mà nói cái món đó thì cái món đó phải là của Thụy Sĩ chứ không được là của nước khác. Mặc dù cái món này người ta nói là có nguồn gốc từ nước Pháp hồi xa xưa rồi. Chỉ tới khoảng 1930, 1940 gì đó thì ở Thụy Sĩ nó bắt đầu cái phong trào mà tuyên truyền cái món này nhiều hơn và nó mới bắt đầu lan rộng. Chưa tới 100 năm gần đây thôi. Vậy là xong bữa ăn tối nay. Quá no nê và quá ngán phô mai. Thêm 10% đi ha. Yeah. Yep. You can just stop. Ok. Thank you so much. Ở đây không có trả tiền mặt nha mọi người, 100% mình phải quẹt thẻ. Tổng bữa ăn ngày hôm nay của chúng ta là khoảng 70 mấy euro, 70 mấy franc mọi người. Và mọi người có thể chọn tiếp 10%, 15%, 20% hoặc là không tiếp, tùy vào mọi người. Khoai thấy ở bên Thụy Sĩ người ta cũng không quá đặt nặng cái tiền tiếp giống như là ở bên Mỹ. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi về thôi. Trời cũng tối rồi. Và cảm ơn, trời sao tối thui vậy? Cảm ơn bà con cô bác đã coi tới đây và hẹn gặp lại mọi người ở clip sau trên hành trình du lịch khắp Thụy Sĩ của Khoai lang thang. Giờ thì Khoai sẽ về nhà đi ngủ. Bye bye, chào tạm biệt mọi người. Ủa chứ phải hành trình du lịch khắp châu Âu. Và Khoai xin cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây. Tập này dài quá dài. Hẹn gặp lại cả nhà mình ở tập sau nha, trong hành trình du lịch khắp châu Âu của Khoai lang thang.